Quý vị đang đến với điểm tin quốc tế trên kênh FBNC. Mở đầu chương trình sẽ là phần điểm nóng. Cuộc sống của người dân Afghanistan thế nào sau hơn một tuần chịu sự cai trị của nhóm phiến quân Taliban? Sụp đổ hoàn toàn. Ngân hàng đóng cửa suốt tuần qua. Trường học ở miền Nam vẫn chưa mở cửa. Điện chập chờn, Internet quá yếu, hỗn loạn, súng nổ, đổ máu ở sân bay. Tất cả đang bóp nghẹt hy vọng về một cuộc sống bình yên của người dân. Đây chính là lời chia sẻ của Pastana Durrani, CEO của một tổ chức phi lợi nhuận ở Afghanistan vào hôm 22 tháng 8 vừa qua. Nói với đài NPR của Mỹ, Pastana còn cho hay những người tự xưng là tân lãnh đạo ở Kabul lại không có bất kỳ kế hoạch chính sách nào điều hành đất nước. Cô cho rằng tương lai hiện rất mù mờ ở quốc gia Nam Trung Á. Trong khi niềm tin vẫn chưa được nhen nhóm với những người ở lại, thì đối với nhiều người muốn rời đi, hy vọng cũng đang dần lụi tàn. Trong một điện tín ngoại giao mà đài NBC thu được và công bố vào ngày 23 tháng 8, những người Afghanistan làm việc cho Đại sứ quán Mỹ cảm thấy vô cùng thất vọng vì không được sơ tán. Họ bị đám đông xô đẩy, bị Taliban phỉ nhổ hoặc đánh đập khi tìm cách đến sân bay. Có người nói thà chết dưới tay Taliban còn hơn là rời đất nước để giữ phẩm giá. Suốt tuần qua, chẳng lúc nào sân bay ở Kabul là không chật kín người. Hàng chục ngàn người vẫn chờ đợi chen lấn trong tuyệt vọng để có được suất trốn chạy khỏi tương lai dưới quyền Taliban. Trong khi đó, lực lượng phiến quân luôn nhấn mạnh họ sẽ ân xá cho tất cả những thành viên của chính phủ cũ. Thế nhưng truyền thông quốc tế lại ghi nhận một số báo cáo cho thấy đó chỉ là những tuyên bố sặc mùi gian dối. Vừa qua, một video lan truyền trên Twitter được cho là ghi lại cảnh vị cảnh sát trưởng Afghanistan bị Taliban hành quyết. Ông quỳ gối, bị bịt mắt và trói tay trước khi bị bắn. Còn đài CNN của Mỹ mới đây đăng tải thông tin Taliban vừa tuyên bố tử hình anh trai của một phiên dịch viên làm việc cho Mỹ. Một người dân khác cho biết nhà của anh ta đã bị xịt sơn và phải đưa gia đình chạy trốn tìm nơi ẩn náu. Đây là một chiến thuật mà Taliban đã sử dụng trong quá khứ để xác định mục tiêu lực lượng này muốn thẩm vấn. Vì thế, không khó để nhận ra một trong những thách thức mà Taliban đang đối mặt chính là giành lại niềm tin của người dân và nhận được sự công nhận của quốc tế. Ngoài những vấn đề an ninh và xã hội, Afghanistan còn có nguy cơ bị nhấn chìm vào cuộc khủng hoảng kinh tế nặng nề. Các hoạt động kinh doanh bị ngưng trệ, giá cả đắt đỏ, thất nghiệp gia tăng. Kế hoạch vận chuyển hơn 500 tấn vật tư thiết bị y tế, thực phẩm đến Afghanistan trong tuần này cũng bị hoãn do sự hỗn loạn tại sân bay ở Kabul, trong khi khoảng một nửa dân số ở nước này phải sống nhờ vào viện trợ nhân đạo. Khó khăn tiếp tục bủa vây người dân. Trước tình hình này, Taliban được cho là đang lập một hội đồng 12 thành viên để điều hành đất nước. Theo một nguồn tin mật mà hãng tin Sputnik trích dẫn hôm nay rằng đã có 7 ứng cử viên đồng ý tham gia hội đồng, trong đó có cựu Tổng thống Hamid Karzai. Theo hãng tin AP, Taliban cũng đã chỉ định những người giữ cương vị Bộ trưởng Tài chính, Giám đốc Cơ quan Tình báo và quyền Bộ trưởng Nội vụ, 2 ngày sau khi bổ nhiệm một người đứng đầu Ngân hàng Trung ương. Cùng ngày, hai nguồn tin Taliban cho biết phong trào Hồi giáo này sẽ chỉ thông báo thành lập chính phủ mới khi không còn bóng dáng của binh sĩ Mỹ hiện diện ở Afghanistan. Quý vị vừa theo dõi điểm nóng của chương trình điểm tin quốc tế trên kênh FBNC. Và tiếp tục chương trình, chúng tôi xin mời quý vị theo dõi phần điểm tin nhanh về tình hình thế giới và từ khóa đáng chú ý trong ngày. Thưa quý vị, trong chuyến công du tại Singapore vào ngày hôm qua 23 tháng 8, Phó Tổng thống Mỹ Kamala Harris đã ký một thỏa thuận an ninh với giới chức Singapore. Theo đó, Mỹ sẽ duy trì hiện diện quân sự ở khu vực thông qua việc triển khai luân phiên máy bay tuần tra biển P-8 và các tàu tấn công ven biển tới Singapore. Ngoài ra, AFP đưa tin Phó Tổng thống Harris vào ngày hôm nay đã có bài phát biểu về các mục tiêu chính sách đối ngoại của Mỹ tại khu vực châu Á. Trong đó, bà cáo buộc Trung Quốc tiếp tục cưỡng ép và hăm dọa ở khu vực Biển Đông, đồng thời cam kết rằng Washington sẽ theo đuổi một Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương tự do và rộng mở. Chiều nay, sau khi kết thúc chuyến thăm Singapore, bà Harris sẽ tiếp tục đến thăm Việt Nam từ ngày 24 đến 26 tháng 8. Chuyến thăm lần này của bà Kamala Harris đánh dấu lần đầu tiên một Phó Tổng thống Mỹ đến Việt Nam. Trong lúc đó, tại Afghanistan, Mỹ đang đẩy nhanh tốc độ di tản sau lời đe dọa của Taliban là sẽ không gia hạn mốc thời gian 31 tháng 8. Quân đội Mỹ đã đưa gần 11.000 người rời sân bay Kabul trong 12 tiếng với mục tiêu hoàn tất hoạt động sơ tán trước hạn chót này. Theo trang The Daily Beast đưa tin vào ngày hôm nay, lực lượng Taliban và nhóm Hồi giáo cực đoan Al-Qaeda và cả các tổ chức khét tiếng Khorasan đã thừa hưởng hàng trăm tên lửa đất đối không vác vai từ các kho vũ khí của chính quyền Afghanistan đã sụp đổ. Một quan chức quốc phòng Mỹ còn cảnh báo các nhóm tội phạm có khả năng đang tấn công sân bay.
Theo Reuters, Taliban mới đây đã thả hơn 900 tù nhân bị chính quyền cũ bắt giữ tại 5 tỉnh của nước này. Kể từ khi Taliban lên nắm quyền kiểm soát Afghanistan, các tay súng thánh chiến đã liên tục phóng thích các tù nhân. Đáng chú ý, lực lượng Taliban vừa qua đã tuyên bố đoạt lại 3 huyện ở tỉnh Bắc Lan thuộc miền Bắc đất nước từ tay nhóm vũ trang kháng chiến địa phương. Tuy nhiên, chưa rõ có giao tranh xảy ra hay không. Không những Mỹ mà các nước G7 khác cũng đã gấp rút tìm phương án kéo dài thời hạn sơ tán người khỏi Afghanistan. Tại hội nghị thượng đỉnh ngày hôm nay, các nhà lãnh đạo dự kiến thảo luận về cách cải thiện khả năng tiếp cận và đưa người rời khỏi quốc gia Nam Trung Á. Trong khi đó, người dân nước láng giềng Pakistan bày tỏ là họ phản đối người tị nạn Afghanistan. Một số ý kiến cho rằng dòng người tị nạn sẽ làm gia tăng tai ương cho cộng đồng doanh nghiệp, trong khi nhiều nơi đã bắt đầu thiếu cơ sở hạ tầng và các bệnh viện quá tải do số lượng người tị nạn tăng nhanh. Chuyển sang tình hình ở các khu vực khác, Tổng thống Nga Vladimir Putin vừa mới phát lệnh khởi động 2 tàu ngầm hạt nhân và 4 chiến hạm mới. Điện Kremlin đang coi hiện đại hóa quân đội là ưu tiên hàng đầu khi quan hệ với phương Tây giảm xuống mức thấp nhất từ thời chiến tranh lạnh. Mới đây, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã bày tỏ là ông sẽ làm hết sức có thể để lấy lại bán đảo Crimea do Nga sáp nhập. Tại hội nghị thượng đỉnh ở Kiev, ông còn kêu gọi đồng minh tiếp tục ủng hộ nỗ lực này. Trong một diễn biến khác, Bộ Quốc phòng Úc vừa xác nhận sẽ cử tàu chiến tham gia cuộc tập trận Hải quân Malabar 2021 trên các vùng biển thuộc Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương với các nước trong nhóm Bộ Tứ. Được biết, cuộc tập trận diễn ra từ ngày 26 đến 29 tháng 8. Tiếp theo là một số tin nóng về dịch bệnh. Thưa quý vị, hiện nay Philippines đã trở thành điểm nóng Covid-19 với mức tăng kỷ lục các ca nhiễm mới. Trước tình hình này, giới chức Philippines vừa mới phê duyệt cho phép sử dụng khẩn cấp vaccine Sputnik Light của Nga. Philippines là nước đầu tiên tại Đông Nam Á phê duyệt loại vaccine một liều tiêm này. Theo Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc, tính đến sáng ngày 24 tháng 8, nước này ghi nhận 1 ca nhiễm cộng đồng mới được phát hiện ở tỉnh Hà Nam. Bên cạnh đó, nước này cũng ghi nhận thêm 34 ca nhập cảnh. Trong những ngày vừa qua, Mỹ, Pháp và Anh đã ghi nhận những số liệu không tích cực về các ca tử vong vì Covid-19 do sự lây lan của biến thể siêu lây nhiễm Delta. Riêng tại Mỹ, số ca tử vong mới trung bình trong tuần qua đã tăng 10,8% so với tuần trước đó. Thưa quý vị, Tổng Giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới ông Tedros Adhanom Ghebreyesus một lần nữa nhấn mạnh các nước phát triển cần phải trì hoãn tiêm mũi tăng cường chống Covid-19 và nhường cơ hội nâng tỷ lệ tiêm chủng cho những quốc gia khó khăn khi mới chỉ đạt được 1 hoặc 2% dân số được tiêm. Thông tin buồn thưa quý vị, ông Igor Voskovinsky, người đàn ông cao nhất nước Mỹ đã qua đời vì bệnh tim ở tuổi 38. Được biết ông cao 2m35, sinh sống ở bang Minnesota. Thưa quý vị, tối nay 24 tháng 8, Thế vận hội người khuyết tật Paralympics sẽ khai mạc tại thủ đô Tokyo của Nhật Bản. Ước tính có khoảng 4.400 vận động viên từ 161 quốc gia và vùng lãnh thổ sẽ tham dự. Như thường lệ, tiếp tục chương trình là một số thông tin kinh tế nổi bật. Theo dữ liệu từ CoinDesk, vào lúc 17 giờ 20 phút ngày 23 tháng 8, giá Bitcoin đã được giao dịch ở mức hơn 50.300 đô la Mỹ, lập kỷ lục trong 3 tháng. Tổng giá trị vốn hóa thị trường tiền mã hóa này vào chiều tối ngày 23 tháng 8 đã đạt hơn 2.200 tỷ đô la, tăng 2,3% so với hôm trước. Và cũng liên quan đến tiền điện tử, mới đây tập đoàn thanh toán điện tử PayPal đã ra mắt một dịch vụ mới cho phép khách hàng ở Anh mua, giữ và bán loại tiền ảo này. Dịch vụ bắt đầu triển khai trong tuần này, đánh dấu sự mở rộng dịch vụ tiền điện tử ra quốc tế đầu tiên của PayPal bên ngoài lãnh thổ nước Mỹ. Còn tại Úc, mới đây chính phủ nước này thông báo là sẽ triển khai áp dụng một loạt các thị thực mới cho phép người nước ngoài làm việc tại các nông trại ở nước này vào cuối tháng sau. Tuy nhiên vẫn chưa rõ khi nào thì những người lao động có thị thực này có thể đến đây và bắt đầu làm việc. Theo tờ The Economic Times, thì vào năm ngoái, Ấn Độ đã vươn lên vị trí thứ 3 từ vị trí thứ 4 và hiện nay thì vị trí này lại tăng thêm một bậc nữa. Ấn Độ đã nổi lên là điểm đến sản xuất hấp dẫn thứ 2 trên thế giới chỉ sau Trung Quốc. Vừa rồi là phần điểm tin nhanh về tình hình thế giới. Còn bây giờ mời quý vị đến với từ khóa đáng chú ý trong ngày. Đó chính là Pfizer vaccine. Với hơn 1 triệu lượt tìm kiếm trên Google vào ngày 23 tháng 8 vừa qua, Cơ quan Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ FDA đã cấp phép đầy đủ cho vaccine ngừa COVID-19 của hãng dược phẩm Pfizer-BioNTech. Đây là quyết định đã được chờ đợi từ lâu nhằm đẩy nhanh quá trình tiêm chủng ở Mỹ. Và thưa quý vị, đây cũng là loại vaccine đầu tiên được FDA cấp phép đầy đủ trong bối cảnh các loại phòng COVID-19 khác đến nay chỉ mới được cấp phép sử dụng khẩn cấp. Cùng ngày thì Reuters cho hay Tổng thống Joe Biden kêu gọi những người dân Mỹ chưa được chủng ngừa thì nên đi tiêm phòng sau thông báo trên của FDA. Ông Biden cũng thúc đẩy khu vực tư nhân thắt chặt các yêu cầu về vaccine đối với nhân viên theo những quy định đã áp đặt đối với nhân viên liên bang. Nhiều người trong số họ hiện phải lựa chọn giữa tiêm chủng và xét nghiệm thường xuyên để chứng minh là mình âm tính.
Được biết, vaccine Pfizer được cấp phép để sử dụng trên nhóm đối tượng từ 16 tuổi trở lên. Với nhóm 12 đến 15 tuổi, Pfizer và BioNTech sẽ xin cấp phép hoàn toàn ngay sau khi tập hợp đầy đủ dữ liệu. Hiện nay, trong khi nhiều người Mỹ vẫn còn hoài nghi về vaccine, thì số ca mắc COVID-19 đã tăng lên nhanh chóng ở những khu vực có tỷ lệ tiêm chủng thấp. Do đó, các quan chức y tế Mỹ hy vọng động thái này của FDA sẽ giúp thuyết phục được những người Mỹ còn chần chừ chưa đi tiêm ngừa vaccine. Quý vị đang theo dõi điểm tin quốc tế trên kênh FBNC. Thưa quý vị, có lẽ chúng ta đã quen thuộc với những hình ảnh những chú rồng truyền thuyết phun lửa dũng mãnh, và tôi thắc mắc không biết là trong đời thực thì thế nào. Thưa quý vị, một anh thợ cơ khí người Nga đã sáng tạo ra một chú rồng lửa như thế. Chỉ khác là chú rồng này có vô lăng để người điều khiển. Hãy cùng với FBNC khám phá trong clip ngắn thú vị sau đây. Dù đường có gập ghềnh khúc khuỷu thế nào thì cũng không hề gì nếu bạn cưỡi một chú rồng hét ra lửa. Đó không phải là rồng đuôi gai Hungary hay rồng bõm cục Thụy Điển như trong thế giới phù thủy của Harry Potter, mà đó là một chiếc Lada cổ được anh thợ cơ khí người Nga tinh chỉnh với bộ phận có thể phun ra lửa. Vagan Mikelian đến từ thành phố Krasnodar, miền nam nước Nga, là một anh thợ cơ khí đặc biệt. Anh đã từng hô biến chiếc Lada thành một chú nhện khổng lồ, lắp thêm bánh xe siêu to cho chiếc Lada Priora, và bây giờ là một ô tô có thể phun lửa. Từ trước đến giờ chưa có chiếc xe nào có chức năng liên quan đến lửa, và bây giờ nó đã xuất hiện. Mikelian nói với Reuters khi giới thiệu về tác phẩm nghệ thuật của anh. Mikelian mất 3 ngày làm việc và chi khoảng $300 để hoàn thành đam mê của mình. Ngọn lửa bùng lên từ hai đèn pha trước khi tài xế kéo cần bơm xăng đặt cạnh ghế phụ lái xuống. Bạn có thể nướng một ít thịt khi làm tiệc barbecue ngoài trời, Mikelian cười nói. Chương trình của chúng tôi cũng xin được phép kết thúc tại đây. Mọi ý kiến đóng góp xin vui lòng để lại phần bình luận bên dưới. Chúc quý vị một buổi tối vui vẻ và hẹn gặp lại quý vị vào chương trình ngày mai cũng vào lúc 20 giờ trên các nền tảng trực tuyến của FBNC.